Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của Tokyo Media Team. Tiếp tục với những sản phẩm đến từ Ultra Series thì hôm nay Leo và anh Kyo sẽ mang đến cho tất cả các bạn một bộ sản phẩm Ultra Replica vừa được ra mắt trong tháng 12 vừa qua. Đây là bộ đôi thiết bị đặc biệt đến từ series Ultraman Reset, một bộ phim vô cùng đen tối và không kém phần hack não. Và đó chính là sản phẩm Ultra Replica Evolve Thruster và Flash Shot. Đừng rời mắt khỏi của mình, bọn mình sẽ quay trở lại ngay sau đây. Trước khi giới thiệu về sản phẩm, chúng ta cần điểm qua một ít dữ kiện về Ultraman Nexus. Đây là phần thứ 18 của chuỗi phim Ultra Series được phát sóng vào năm 2004. Vẫn xoay quanh câu chuyện về Ultraman chiến đấu với Kaiju. Tuy nhiên, ở mùa này, chúng ta sẽ có nhiều host hơn, nội dung cũng đắt điếc và đã chất người lớn hơn. Đồng thời, đây cũng là phần cuối cùng cho dự án Ultra Androjet. Các bạn có thể tìm hiểu nhiều hơn ở Internet nhé. Quay trở lại với sản phẩm chính của chúng ta ngày hôm nay. Bộ Ultra Replica lần này sẽ có một lớp hộp cát tông bên ngoài, kích thước cũng khá to và mỏng. Sau khi mở ra sẽ là phần hộp chính ở bên trong với hình ảnh cực kỳ bắt mắt của Ultraman Nexus Advance, logo của Ultra Replica, tên sản phẩm Evolve Thruster và Flash Shot. Ngay bên dưới là dòng chữ Ultraman Nexus The Bond of Inheriting Spirit. Ngoài ra ở góc dưới vẫn có logo của Bandai màu đỏ và bản quyền của Suburaya. Bên cạnh một số thông tin chú thích thì chúng ta sẽ có thêm hình ảnh của Ultraman Nexus Unit, Ultraman Nexus Unit Blue và Ultraman Noah. Mở hộp ra, toàn bộ sản phẩm đều được đóng gói gọn gàng trong một khay nhựa nhìn rất là đẹp. Lần lượt chúng ta sẽ có Flash Shot, Evolve Thruster, phần vỏ của Evolve Thruster, các bắc lia để tạo thành hai bay trưng bày. Về tổng thể, ở cả hai sản phẩm đều không có chi tiết die-cast, toàn bộ được làm bằng nhựa là chính. Tuy nhiên, cầm lại có cảm giác rất đã tay. Thiết kế của bộ đôi sản phẩm kỳ này cũng được thay đổi khá nhiều so với sản phẩm DS trước đây, từ hình dáng, màu sắc cho đến cả chức năng chơi. Evolve Thruster Flash Shot được thay đổi từ nhựa trắng tinh sang màu trắng ngà để tránh tình trạng ố vàng theo thời gian. Đồng thời, các chi tiết sơn màu đỏ metallic ở bản cũ cũng được thay thế bằng màu đỏ thường, bám sát với tạo hình trong phim hơn. Các chi tiết mạc chrome trên Flash Shot nay được sơn lại thành màu silver cho đồng bộ. Hai bên của Evolve Thruster nay không còn phần nút để mở khóa phần vỏ, chỉ việc kéo thẳng ra là xong. Do đó, người chơi nên chú ý điểm này để tránh làm trầy lớp sơn. Nút kích hoạt âm thanh ngay phía trước cũng đã được lược bỏ, thay vào đó là hai nút ở sau lưng với chức năng cụ thể rõ ràng. Về Flash Shot thì gần như là không có gì thay đổi. Ta bấm giữ nút tròn để chuyển đổi giữa hai dạng Gun Mode và Airburst Mode. Đồng thời đằng trước vẫn có thể kéo trượt được. Và đây cũng là phần dễ tróc sơn, các bạn nên lưu ý tới. Bên cạnh đó, tất cả các lỗ ốc trên cả hai sản phẩm cũng được che lắp rất tỉ mỉ. Phần công tắc và khay pin cũng được giấu rất kỹ càng. Đây chính là điểm làm nên thương hiệu của Ultra Replica. Tính năng cách chơi của Evolve Thruster và Flash Shot cũng hack não không kém gì phim. Để thuận tiện thì đầu tiên tụi mình sẽ hướng dẫn về Flash Shot trước. Ở Flash Shot thì người chơi sẽ có hai chế độ, một là chế độ bình thường và hai là chế độ chơi như trên phim. Với chế độ bình thường, khi chơi Flash Shot ở dạng Airburst Mode, bóp cò súng lần 1 lần 2, ta sẽ có âm thanh đạn bắn kèm theo đó là đèn sẽ sáng lên màu xanh lơ. Tới lần thứ 3, khi bóp cò súng sẽ cho ra âm hết đạn, đèn không sáng. Để nạp đạn ta kéo phần trượt phía trước. Còn khi chuyển sang dạng Gun Mode, khi bóp cò súng, âm thanh bắn đạn sẽ kèm theo hiệu ứng vang lên. Đèn lúc này sẽ là màu đỏ. Với chế độ này, dù bóp cò súng bao nhiêu lần thì Flash Shot cũng chỉ phát ra một loại âm thanh mà thôi. Để chuyển sang dạng chơi như trên phim, ta làm thao tác như sau. Bấm giữa cò súng và kéo trượt phần phía trước. Nếu làm đúng, các bạn sẽ nghe được âm báo. Để trở về chế độ bình thường, ta cũng làm tương tự. Với dạng Airburst Mode, thì khi bóp cò súng lần lượt sẽ là những âm hiệu ứng khác nhau theo thứ tự vòng lặp, được phát ra từ Flash Shot trong các tập phim số 3, số 9, 12 và 16 của series. Còn ở Gun Mode vẫn chỉ có một âm thanh mà thôi. Tuy nhiên, lần này kèm theo ngay sau đó sẽ là hiệu ứng triệu hồi chiếc máy bay không gian của Nexus rất là dài.
Tiếp đến là các tính năng chơi của Envoy Thruster. Phần này hơi phức tạp. Ở bản Replica lần này, Envoy Thruster được tích hợp khá nhiều tính năng từ BGM cho tới các chế độ chơi vân vân. Do đó, hy vọng mọi người chú ý lắng nghe để có thể theo kịp nhóm. Trước tiên thì tụi mình sẽ giải thích về chức năng của hai nút phía sau. Nút bên trái khi nhấn bình thường sẽ là chính bài BGM trong Ultraman Nexus. Nhấn giữ nút này sẽ giúp chúng ta chọn ở chế độ chơi. Chơi bình thường hoặc chơi theo tập phim. Nếu là âm chóa lên sẽ là chế độ chơi theo tập phim. Còn nếu hiệu ứng là âm Color Timer sẽ là chế độ chơi bình thường. Nút bên phải khi nhấn bình thường sẽ cho ra 4 âm thanh vòng lặp. Với âm thanh đầu tiên là hiệu ứng nhịp tim đập. Âm thứ hai là hiệu ứng xuất hiện của Nexus ở tập 1. Âm thứ ba sẽ là hiệu ứng nhịp tim đập ở tập 24. Và cuối cùng sẽ là âm phòng thủ phản đòn ở tập 17. Và như các bạn có thể thấy, đặc biệt ở hiệu ứng cuối cùng, đèn sẽ không sáng lên. Còn nhấn giữ nút này thì sẽ là tính năng chọn host để chơi. Envoy Thruster tích hợp tới 4 host với 6 chế độ chơi riêng theo thứ tự vòng lặp. Lần lượt sẽ là Jun Himeya Mod 2. Tiếp đó là Ren Senju Mod 1. Sau đó là Ren Senju Mod 2. Nagi Saijo. Kazuki Komon. Và cuối cùng là Jun Himeya Mod 1. Đặc biệt, chúng ta bắt buộc phải tập làm quen với hệ thống âm thanh do sản phẩm hoàn toàn không có bất cứ câu thoại nào để báo hiệu. Đồng thời, ngay sau khi mở công tắc, Envoy Thruster sẽ tự động hiểu thiết bị đang ở chế độ Jun Himeya Mod 1. Chắc hẳn cũng nhiều bạn thắc mắc về hai chế độ chơi của Envoy Thruster khác nhau ở đâu. Chủ yếu là khác nhau ở phần âm thanh là chính. Ở chế độ bình thường, Envoy Thruster chỉ cho ra âm biến hình cùng với hiệu ứng chuyển đổi chế độ từ Advanced lên các form khác mà thôi. BGM ta có thể thoải mái lựa chọn. Còn ở chế độ chơi theo tập phim thì BGM lúc này sẽ được mặc định và biến đổi tương ứng với mỗi tập phim, tương ứng với từng host. Tất cả âm thanh và các bước thực hiện đều mô phỏng lại hoàn toàn chính xác quá trình xảy ra trên phim. Bây giờ bọn mình sẽ làm minh họa cho mọi người cùng xem. Đầu tiên, hãy cùng nhau thử chế độ Normal. Trước hết, ta nhấn giữ nút bên trái để chuyển vào chế độ này. Sau đó, bấm giữ nút phải để chọn host. Cụ thể, Leo sẽ chọn Ren Senju 1. Hoàn tất xong hết các bước trên, bạn chỉ việc kéo vỏ của Envoy Thruster là sẽ có được ngay âm thanh hiệu ứng biến thành Nexus. Bấm nút phải, ta sẽ có hiệu ứng chuyển dạng từ Advanced lên Unit Blue. Khi nhấn nút trái, ta có thể chọn BGM một cách thoải mái tùy ý.
Và bây giờ tới lượt Kyo thì đương nhiên mình cũng sẽ chọn Ren Senju Mod 1. Tuy nhiên mình sẽ chuyển sang chế độ chơi theo tập phim để các bạn thấy được sự khác biệt. Đầu tiên chúng ta vẫn phải nhấn giữ nút bên trái để chọn chế độ chơi. Chế độ chơi theo tập phim. Sau đó chúng ta nhấn giữ nút bên phải để chọn host là Ren Senju. Và theo như hướng dẫn ở host này chúng ta sẽ có thể chọn một trong hai tập phim để chơi. Thì đầu tiên mình sẽ nhấn nút bên đây. Sau đó rút bỏ của Invoice ra. Như các bạn có thể thấy phần BGM đã bắt đầu thay đổi. Sau đó bấm nút bên phải một lần nữa sẽ đổi thành Unit Blue. Như các bạn có thể thấy đây là sự khác biệt giữa hai chế độ chơi. Do phần âm thanh quá dài và cách chơi cũng khá là phức tạp, để hiểu hơn về tính năng âm thanh, các bạn có thể tham khảo về clip review trước đó của nhóm mình. Về bộ replica lần này, Bandai vẫn tuân thủ theo định hướng ban đầu là mô phỏng theo tỷ lệ 1:1 với thiết kế bám sát theo phim. Do vậy, về tính thẩm mỹ và độ chân thật của sản phẩm là vô cùng tuyệt vời, không thể bàn cãi nào nữa. Nhưng tuy nhiên, riêng Leo vẫn cảm thấy khá tiếc về những món replica sau Splendor và Agulator trong Ultraman Gaia đều không có diecast. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, Bandai chắc hẳn đã khiến fan vô cùng nhức óc và cảm thấy phấn khích với chế độ chơi theo phim như vậy, đặc biệt là đối với những fan không biết tiếng Nhật. Hệ thống âm thanh phải nói là không những nhiều mà còn cực kỳ đầy đủ và chi tiết, cho thấy được sự công tâm, chăm chút và tỉ mỉ của nhà sản xuất dành cho bộ Ultra Replica lần này. Còn một điểm khá nổi trội ở sản phẩm lần này mà Leo vô cùng ấn tượng, đó chính là hiệu năng của đèn LED ở cả Flashshot và Evil Thruster đều được Bandai áp dụng và phát huy một cách tối ưu. Điều này khiến cho hiệu ứng ánh sáng nhìn rất giống trên phim, cho dù không có một chút CGI nào cả. Chốt lại, bộ đôi Ultra Replica Evil Thruster và Flashshot kỳ này rất đáng để có mặt trong bộ sưu tập của các fan Ultra Series nói chung và Ultraman Nexus nói riêng. Dòng Replica đang ngày càng được trở nên hoàn thiện hơn và luôn có chỗ đứng riêng trong tim các fan hâm mộ Ultraman. Đó cũng là một tín hiệu đáng mừng cho cả Bandai và Suburuya. Và đó là tất cả những gì mà nhóm muốn giới thiệu với bạn ở bộ đôi sản phẩm Ultra Replica Evil Thruster và Flashshot kỳ này. Nếu các bạn cảm thấy thích thì hãy ủng hộ nhóm bằng cách bấm like và subscribe nhé. Kyo và Leo xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các dự án tiếp theo của nhóm. Bye bye. Ăn Tết vui vẻ nha.